Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Bạn nhận được một ngón tay vàng, nhưng làm sao cũng không thể vui lên được. Chỉ vì tại ngôi sao xanh này, cứ mỗi trăm năm sẽ lập tức có một vài người do những vị thần chọn nhận được ngón tay vàng. Nhưng nếu bạn bị người ta đoán trúng, bạn nhận được ngón tay vàng thì sẽ phải chết. Hơn nữa, trong 3 ngày đầu nhận được ngón tay vàng, bạn cần hợp nhất với ngón tay vàng. Nhưng trong quá trình hợp nhất bạn bị ai đó ngăn cản, ngón tay vàng đó sẽ bị cướp đi. Vì vậy, với tư cách là người được chọn, bạn phải cẩn thận hơn một chút trong giai đoạn đầu. Sau khi bạn vừa nhận được ngón tay vàng, lập tức hóa trang thành một người trung niên và đi ra khỏi công viên, bắt một chiếc taxi đến cửa hàng điện tử. Trong xe, bạn bắt đầu xem video ngắn. Sau vài phút, ngón tay của bạn dừng lại chỉ vì ngón tay vàng của bạn. Bất cứ khi nào gặp phải loại câu hỏi trắc nghiệm nếu đến nhưng, bạn có thể chọn có nhận được khả năng và vật phẩm trong câu hỏi nhưng có một cái giá phải trả. Ngón tay vàng có thể sử dụng mỗi ngày một lần. Lúc này bạn nhận được một câu hỏi trắc nghiệm. Nếu ai đó nói dối bạn một lần, bạn có thể nhận được 100 nhân dân tệ, nhưng bạn sẽ nợ 10 triệu ngay lập tức. Bạn có muốn không? Bạn không ngần ngại đặt hàng đồng ý. Giây tiếp theo, điện thoại của bạn bật lên một tin nhắn. Tài khoản thẻ ghi nợ của bạn chi 10 triệu nhân dân tệ. Nhìn thấy tin nhắn này, trên mặt bạn lộ ra một chút bất đắc dĩ. Nhưng bạn không hối hận về quyết định này, bởi vì khả năng này của bạn trông có vẻ bình thường. Nhưng thực tế, bạn có thể có được khả năng phân biệt sự thật. Đây là một khả năng khái niệm. Vì vậy, bạn quyết định kiểm tra khả năng của mình. Bạn hỏi tài xế lái xe: bạn có thấy tôi đẹp trai không? Tài xế lái xe trả lời rất chiếu lệ là bạn rất đẹp trai. Thanh toán ví 100 nhân dân tệ, nhưng khóe miệng của bạn lại có một nụ cười. Ngay sau đó taxi đi đến cửa hàng điện tử. Trong trường hợp này, bạn đã mua thêm một máy dự phòng, bởi vì bạn lo lắng sau khi xảy ra tai nạn với chiếc điện thoại. Bạn không thể chọn câu hỏi trắc nghiệm nữa. Bước ra khỏi cửa hàng điện tử, bạn nhìn lên bầu trời, nhìn thấy ai đó đang bay trên bầu trời. 3 ngày tới sẽ càng ngày càng nghiêm trọng hơn, đặc biệt là ngày thứ 3, bởi vì vào ngày thứ 3, tất cả những người được chọn sẽ bị lộ. Chỉ có thể tận dụng thời gian 3 ngày này để phát triển ngón tay vàng của mình. Nghĩ đến điều này, bạn lấy điện thoại ra và gửi một tin nhắn, số 76 đường Ngô Đồng, Côn Châu. Rất nhanh bên kia đã trả lời tin nhắn. Xem xong tin nhắn này, bạn lập tức xóa cuộc trò chuyện này đi. Rồi sau đó, bạn bước vào một tiệm mì, gọi một phần mì trộn gà cỡ lớn. Ngay khi bạn đang ăn, từ bên ngoài 2 người đàn ông khoảng 30 tuổi bước vào, đưa quần áo cho bạn. Hôm nay có một việc rất gấp. Sau khi ăn cơm xong bạn hãy tới Kiềm Châu. Bạn nhận quần áo từ 2 người đó. Ông chủ có nói gì không? Ông chủ chỉ nói một câu: lô hàng này phải gửi đến Càn Châu trước 12 giờ tối mai. Thời gian không còn nhiều, tôi đi trước đây. Bạn bước ra khỏi tiệm mì, nhìn thấy một chiếc ô tô đặc biệt đâu gần gió. Bạn ngồi lên ghế phụ, sau đó xe chạy đi. Sau khi bạn lên xe, chỉ nói một câu với tài xế: tôi sẽ ngủ trước, nếu bạn mệt mỏi, hãy gọi cho tôi. Sau khi nói xong câu này bạn dần thiếp đi. Sau khi bạn ngủ, ngày càng có nhiều xe 4 biển chuẩn bị giao hàng, và chiếc xe này của bạn đang nằm ở giữa các xe. Khi lái xe đến ngã tư đường cao tốc đột nhiên bị một đám cảnh sát chặn lại. Lúc này bạn tỉnh dậy. Một cảnh sát dẫn đầu nhìn vào tất cả mọi người nói: kiểm tra định kỳ, xin các bạn hợp tác. Xin vui lòng gửi thẻ căn cước và lấy tất cả giấy phép lao động ra. Nghe anh ta nói vậy, bạn thầm mỉm cười trong lòng. Chắc chắn họ đang tìm kiếm người được chọn. Bạn dám ăn mặc như bây giờ? Đương nhiên bạn đã có chuẩn bị đầy đủ rồi. Sau khi xem xong giấy tờ, cảnh sát chuẩn bị rời đi. Đột nhiên có một tiếng nổ lớn vang lên từ ở xa. Khi tiếng nổ vang lên, ở phía xa có một bóng người đã kịp thời chạy ra. Tốc độ của hắn cực nhanh, giống như bóng ma. Rất có thể hắn là người được chọn. Người được chọn bị bao vây. Lúc này đang đứng trên nóc một chiếc xe. Chỉ thấy anh ta bắt chéo tay. Trên người đang bốc ra rất nhiều khói trắng. Khoảnh khắc tiếp theo, một bóng người từ trong khói trắng xông ra, chạy về phía đám đông. Cảnh sát vội vã đuổi theo. Khi cảnh sát nắm lấy cánh tay của người được chọn, khi bắt lấy hắn, đột nhiên thân thể người được chọn hóa thành một làn khói trắng. Không tốt, đó là giả. Ngay lúc này, lại có một bóng người từ trong khói trắng vọt ra, đi về hướng đông nam. Kỹ thuật phân thân nhiều bóng. Trong lòng bạn thấy rất ngạc nhiên. Muốn tìm ra người được chọn từ những người ẩn giấu không phải là một việc dễ dàng. Trung sĩ, chúng tôi đang vội. Nếu các anh không bắt được ai, có phải cứ để chúng tôi ở lại đây không? Có lẽ người ta vừa rồi đã sớm chạy trốn mất rồi. Đợi một thời gian, những người bị kẹt ở ngã tư đường cao tốc đều đã lên. Trong đó không thiếu một số có sức mạnh đang ẩn nấp. Những cảnh sát này thật sự không dám tiếp tục ngăn cản. Những người vừa kiểm tra giấy tờ tùy thân có thể rời đi trước. 2 người lên xe riêng. Khi đoàn xe của 4 biển đi qua một khu vực dịch vụ, dừng lại. Có chuyện gì vậy? Có một vị khách không mời lẻn trong đoàn xe. Sau khi xuống xe, Lý Cường dùng chân đá vào gầm xe, nói: có một bóng người chui ra từ gầm xe. Họ thật sự rất có thực lực. Tôi đã giấu rất sâu, không ngờ vẫn bị các anh phát hiện. Vậy anh nghĩ sao? Có thể chạy trốn khỏi mấy người chúng tôi không? Trước khi anh ấy nói điều này, một số nhân viên khác của Si Ha Song đã bao vây người được chọn đó rồi. Đối mặt với sự bao vây của Lý Cường, sắc mặt của người được chọn trở nên cực kỳ
xấu xí, bởi vì hắn có thể cảm nhận được sức mạnh của những người này mạnh hơn nhiều so với những cảnh sát đó. Các bạn có điều kiện gì cứ việc nói. Làm sao có thể để tôi đi? Người được chọn kia nhìn mấy người hỏi. Lúc này bạn tiến lên hỏi anh ta tên gì. Mẫn Tử Kỳ thanh toán ví tiền vào tài khoản 100 nhân dân tệ. Lời của người được chọn vừa thốt ra, trên tai nghe bạn đang đeo sẽ phát ra âm thanh thông báo. Nếu bạn thực sự không muốn nói thì quên đi. Tên tôi là Emben. Lần này âm báo điện thoại di động không vang lên. Bạn có phải là người được chọn? Không phải. Yasuto phủ nhận mà không suy nghĩ. Thanh toán ví tiền vào tài khoản 100 nhân dân tệ. Nghe thấy âm báo điện thoại di động, bạn quay đầu về phía Lý Cường nói, Lý ca, tôi hỏi xong rồi, bạn muốn đi thì dễ thôi. Trở thành người của Tứ Hải chúng tôi. Xin lỗi, tôi không có thói quen làm chó cho người khác. Emben nói một câu, xung quanh cơ thể hắn lại bốc ra rất nhiều khói trắng. Giây tiếp theo, vô số phân thân từ trong khói trắng xông ra, chạy xung quanh. Đối với điều này, một nhận viên của Tứ Hải đứng bên cạnh Lý Cường vung tay. Vô số sợi dây mỏng màu vàng phun ra. Những sợi chỉ vàng mỏng này biến thành một tấm lưới lớn, bao phủ toàn bộ phân thân của Emben. Nhìn thấy cảnh này, Yasumoto lập tức kinh ngạc. Hắn vội vàng hai tay ôm trước ngực. Giây tiếp theo bóng dáng của hắn biến mất. Thay vào đó là một cái thùng rác. Và cái bóng của Emben xuất hiện cách đó 20 mét. Đây là thay thế. Nhìn thấy cảnh này ánh mắt của bạn dừng lại. Sau khi Emben xuất hiện cách đó 20 mét, anh ta nhanh chóng tăng tốc độ đến cực đại, chạy nhanh về phía xa. Tốc độ của hắn mặc dù không chậm, nhưng người ở Tứ Hải nhanh hơn. Một trong những nhân viên đột nhiên chia thành 6 phần, ngay lập tức đã chặn đường Emben. Đối mặt với tình huống này, Emben phun ra của cầu lửa trong miệng. Lúc này trong lòng bạn biết, ngón tay vàng của Emben đó là trả lại các kỹ năng bên trong Naruto. Một hoặc hai kỹ năng có thể là trùng hợp, nhưng khi kỹ năng thứ 3 xuất hiện, không thể là trùng hợp được nữa. Nghĩ đến đây, bạn đưa tay ra và chạm vào ngực của bạn. Đồng xu thần thánh, người được chọn. Khi đoán được ngón tay vàng của một người được chọn khác, bạn có thể sử dụng đồng xu thần thánh để khởi động nền tảng. Sau khi khởi động, nó sẽ bao phủ hai người được chọn. Khi ngón tay vàng bị đoán đúng, thì người chọn sẽ chết. Người đoán đúng sẽ được chọn. Ngón tay vàng, nghĩ đến đây, trong mắt bạn lóe lên một tia sát khí. Lúc này hắn đã bị một vài nhân viên của Tứ Hải đã ép buộc tuyệt vật. Chỉ thấy hắn từ trong lòng lấy ra một cái màu đen tròn, mảnh sắt. Trên khối sắt có một dấu vết màu đen. Đây là dấu ấn của Thô. Bạn thấy dấu ấn trên miếng sắt, ngay lập tức hiểu được đối phương muốn làm gì. Mảnh sắt tròn này nếu dùng sức ném ra ngoài, có thể bay xa. Như vậy một khi triển khai thành công thần sấm, hắn có thể dễ dàng thoát khỏi sự bao vây của mọi người. Nghĩ đến đây, lòng bàn tay của bạn lướt qua ngực. Trong nháy mắt, bức tường thần sắc xuất hiện trong tay hắn. Bạn đã ném nó vào Emben. Giây tiếp theo, bức tường nổ ra hai chùm trong không khí, ánh sáng rực rỡ mà chỉ Song Tianli và Emben có thể nhìn thấy. Sớm thôi, hai tia sáng này sẽ bao phủ hai bạn trong đó. Khi hai người mở mắt, trên lòng bàn tay hắn xuất hiện bức tượng khổng lồ. Ngươi dám phát động đài thần tài? Xin lỗi bạn, game over. Bạn có chắc là bạn biết ngón tay vàng của tôi là gì không? Lúc này, bức tượng khổng lồ đang nói, chúa mới bắt đầu. Xin vui lòng cho tôi biết ngón tay vàng của anh ấy là gì. Nâng cao kỹ năng của Naruto. Sở hữu kỹ năng của các nhân vật trong Naruto. Lúc này bạn đứng ở đài thần tài, đoán đúng khả năng của Emben. Ngay sau đó thần tài trên người hắn bay về phía bạn. Vẫn còn trong khu vực dịch vụ, bạn thức dậy ngay lập tức. Xem bản gốc, đang chuẩn bị khởi động Thô của Emben. Đột nhiên hai mắt vô hồn ngã xuống. Điều này làm cho nhân viên đang đi cùng hắn giật mình. Lý Cường lúc này vội vàng nói dọn dẹp một chút. Chúng ta nhanh tay rời đi. Người dân Tứ Hải với tốc độ nhanh nhất dọn dẹp chiến trường và xác của Emben, rời khỏi khu vực dịch vụ. Tiếp theo các bạn đi về phía nam, đi về hướng Càn Châu. Trong thời gian này, bạn bắt đầu nghiên cứu những ngón tay vàng mới tìm thấy. Sau khi nghiên cứu, bạn phát hiện, mặc dù bây giờ hắn có thể có kỹ năng của những nhân vật này, nhưng không phải không giới hạn. Các cảnh giới khác nhau tùy thuộc vào người được chọn, khả năng hội tụ cũng khác nhau. Ví dụ, kỹ thuật phân thân nhiều bóng mà Emben đã sử dụng trước đây. Mở một ngôi đền, một lần chỉ có thể chia 10 phân thân. Mở hai cái thần đài một lần có thể chia ra 100 phân thân. Mở 3 tòa thần đài một lần có thể chia ra 200 phân thân. Mỗi lần mở một tòa thần đài cần phải phá vỡ 3 lớp xương. Cho nên 5 đường thần đài lại được chia thành giai đoạn đầu, hậu, trung, hạn. Ngón tay vàng này rất tốt. Chắc chắn có thể được coi là ngón tay vàng hạng 2. Nhưng ngón tay vàng của những người được chọn không giống nhau. Người của đất Thần Châu chia những ngón tay vàng này thành 3 loại. Hạng 3 là ngón tay vàng của loại vật phẩm, như một thanh kiếm, một tấm bia. Loại thứ hai là ngón tay vàng của loại logic. Loại ngón tay vàng này không hướng cụ thể, miễn là hợp lý, có thể trở thành ngón tay vàng. Đầu tiên chờ đợi cho các lớp học khái niệm của ngón tay vàng. Khái niệm ngón tay vàng không nói logic, đôi khi mạnh đến thái quá. Tất nhiên, loại ngón tay vàng này cũng rất hiếm. Sau khi đi qua núi lội nước, đến chiều hôm sau, đoàn xe giao nhàng của Tứ Hải đã đến Càn Châu thuận lợi. Người đến chào đón mọi người là tổng giám đốc của 4CCX tiến tên trước, vì hàng hóa đã được giao an toàn. Tôi sẽ về nhà nghỉ ngơi trước, ngày mai gửi tiền thưởng cho bạn. Sau đó, cậu bắt xe đi về nhà mình.
Sau khi xuống xe không trực tiếp về nhà mà là đi vào một rừng thông, khôi phục lại hình dạng ban đầu. Bố mẹ, con về rồi. Sau khi bạn bước vào ngôi nhà nhỏ của mình, nhưng trong phòng không có phản hồi gì. Đối với cảnh này, bạn thận trọng nhìn xung quanh một chút, sau đó vào phòng của mình. Sau đó, bạn tách ra một bản sao, lại đi về phía phòng lệnh. Đúng lúc này, đột nhiên cửa nhà bạn bị gõ. Bạn nhìn qua kính, tìm thấy là một trong những người hàng xóm của mình. Biệt danh của đối phương là Đầu Sắt. Vì vậy, bản sao của bạn đi ra khỏi nhà, mở cửa đi ra sân. Có chuyện gì không? Một điều tốt, chúng ta vào trong đi. Thiết Đầu nói xong liền tự mình đi vào sân. Bạn cau mày, nhưng không có thốt ra lời. Bạn muốn xem Đầu Sắt này rốt cuộc muốn làm gì. Có chuyện gì nói thẳng đi. Người biết một trong 3 đại gia tộc ở Càn Châu, nhà họ Tống. Nói về chuyện đó, bạn vẫn là phe của tôi. Nghe nói nhà họ Tống bị sao rồi? Theo thông tin đáng tin cậy tôi có được, thiếu gia nhà Tống Tống Thập Tam sẽ đến sau 2 ngày nữa. Tuyển dụng chân chó cho toàn bộ Càn Châu. Miễn là chúng ta được chọn, thưởng 1 triệu ngay tại chỗ. Từ nay về sau ăn uống thả ga. Với sự giàu có của gia đình Tống, sau này Tống thiếu gia tùy tiện thưởng cho chúng ta một chút. Vậy cũng đủ cho cả đời chúng ta ăn và mặc. Đến lúc đó hai chúng ta cùng nhau đi chụp ảnh bạn bè. Nghe anh ta nói vậy, lông mày của bạn hơi nhăn lại. Hắn cũng không phải vị hành sáu kỳ quái của Tống gia thiếu gia. Vấn đề là mối quan hệ của anh với Thiết Đầu. Bên kia không cần phải kéo anh ta đi làm chuyện này. Miệng nói đồng ý. Được rồi, đến lúc đó chúng ta cùng đi nhé. 2 ngày nay cậu làm gì vậy? Tôi đã gọi cho anh 2 lần nhưng anh không có nhà. Tứ Hải cần nhanh chóng giao hàng, có một số công việc. Tôi đi làm 2 ngày. Tôi lại không nghĩ vậy. 2 ngày này người không còn là thần tuyển thành. Chúa ơi, bạn nói thật đi. Bạn đã trở thành người được chọn. Quả nhiên mọi chuyện không đơn giản như vậy. Ngươi nghĩ một người như ta có thể trở người được chọn sao? Loại chuyện tốt như đổi mệnh nghịch thiên này làm sao có thể đến lượt nhà chúng ta? Trên mộ tổ tiên không có khói. Không chắc đâu. Sự ra đời của người được chọn không có bất kỳ quy luật nào. Bất cứ ai cũng có thể. 2 ngày nay bạn còn không xuất hiện, có phải quá trùng hợp không? Không thể như vậy sao? Nếu tôi thực sự trở thành một người được chọn, nên tìm một chỗ trốn đi, để không bị phát hiện. Bạn nói vậy thì là vậy. Vậy tôi đi đây. 3 ngày sau chúng ta cùng nhau đến nhà xin việc. Thiết Đầu nói xong liền đứng lên chuẩn bị rời đi. Nhưng mà thân thể hắn vừa mới quay đi, giây tiếp theo lại quay lại. Đúng rồi, trong lúc đó, hắn còn muốn nói gì nữa. Điều bạn không nghĩ đến là Đầu Sắt cầm một con dao găm trong tay, ngay lập tức lướt qua cổ bạn. Tại sao những gì bạn nói rất có lý? Nhưng tôi không tin. Theo quan sát của tôi mấy ngày nay, tôi đoán bạn có thể là người được chọn. Giết ngươi, ta sẽ có được ngón tay vàng. Vì vậy nghịch thiên đổi mệnh chỉ là anh ta vừa nói xong thôi. Một con dao găm từ phía sau Đầu Sắt đâm vào trái tim anh ấy. Người nghĩ rằng chỉ cần đoán đúng thì sẽ không chết sao? Còn muốn nói gì nữa không? Nhưng sức sống trong cơ thể ngày càng yếu đi. Cứ như vậy Đầu Sắt chậm rãi ngã xuống đất. Nhìn cái Đầu Sắt chết, trên mặt bạn không có biểu cảm gì cả. Sau đó, bạn rất thành thạo trong việc lấy ra một số giọt trên xác của nhau. Chẳng mấy chốc thi thể đã bốc cháy. Chỉ vài giây thôi, thi thể của Đầu Sắt biến mất không dấu vết. Sau khi xác chết bị phá hủy, bạn lại sử dụng kỹ thuật phân thân nhiều bóng, tạo ra một bản sao. Sau đó để phân thân sử dụng biến thân, biến thành Đầu Sắt, ra khỏi sân đi về hướng nhà Thiết Đầu. Trên đường đi, phân thân còn cố ý đi qua mấy nơi có nhiều người, để những người khác đều nhìn thấy sự tồn tại của hắn. Cuối cùng đợi đến một nơi không có ai, bạn vừa hủy bỏ sự phân chia. Như vậy, sự biến mất của Đầu Sắt không thể liên quan tới bạn. Sau khi trở về phòng, bạn mở điện thoại lên. Hôm nay là ngày thứ 2, bạn còn cần tiến hành một lần lựa chọn năng lực. 1 giờ sau, mắt bạn ấy sáng lên. Nếu để cho người có trong Tam Quốc giết kỷ lục, nhưng cần nợ 100 triệu. Trong vòng 1 tháng nếu không trả kịp thì sẽ chết. Ngươi có muốn không? Đối với câu hỏi trắc nghiệm này, bạn không ngần ngại chọn đồng ý. Kỹ năng trong Tam Quốc sát, bạn biết có rất nhiều thứ rất thú vị. Nhưng kỹ năng cực kỳ mạnh mẽ. Lúc này trong tay bạn có thêm một bộ bài kỹ năng. Mở thẻ kỹ năng ra xem một lần, phát hiện ra không khác nhiều so với những gì bạn biết. Ví dụ như là bài cơ bản kỹ năng giết sấm sét, thẻ rượu ngon, thẻ vũ khí, thẻ phòng thủ, thẻ bộ dụng cụ. Với những thẻ kỹ năng này, ngày mai thân phận người được chọn của bạn sẽ bị lộ. Cũng không đến mức quá xấu hổ. Trời ơi, chúng ta về rồi. Đúng lúc này bên ngoài vang lên tiếng mở cửa. Nghe thấy âm thanh này, bạn cất thẻ đi và đi ra ngoài. Bố mẹ, 2 người vừa tan làm. Nhà bạn có một quy định kỳ lạ. Bất kể ai quay về, cho dù trong nhà không có ai, lúc vào cửa đều phải hô một câu. Quy định này do bạn đặt ra. Bạn đã vượt qua rồi. Sau khi biết về người được chọn và bắt đầu lên kế hoạch cho quy tắc kỳ lạ này, để phân biệt những người trở về, có phải gia đình anh không? Nếu ai đó giả vờ, bạn có thể phân biệt nó lần đầu tiên. Ngày mai có thể có khách đến. Con và mẹ nghỉ 1 ngày đi, tiếp đãi khách nhé. Được rồi, chúng tôi biết rồi. Và rồi bạn trở về phòng mình. Khi tiếng chuông 12 giờ vang lên, trong lòng đột nhiên cảm giác được chỗ lồng ngực của mình nóng lên. Bài kiểm tra cuối cùng sắp đến rồi. Ngày thứ 3 rời khỏi thành phố. Tất cả những người được chọn sẽ bùng nổ. Chỉ có vượt qua cấp độ này mới có thể thật sự sở hữu ngón tay vàng. Nghĩ đến đây, bạn vội vàng rời khỏi nhà, chạy nhanh về phía xa.
Trong thời gian này, từ lòng bàn tay lấy ra một chiếc áo cưới thẻ ngựa bị Tam Quốc xiết, chụp trên người mình. Tốc độ của bạn tăng gấp đôi. Bạn đang chạy, cảm thấy ngực mình càng ngày càng nóng. Giây tiếp theo, đồng xu thần ở ngực đột nhiên bay ra một tia sáng 7 màu. Tất nhiên, những tình huống như thế này không chỉ xảy ra ở bạn, trên toàn bộ Thần Châu. Tất cả những người được chọn đều như vậy. Nhưng ánh sáng 7 màu trên người bạn thật sự quá rõ ràng. Ánh sáng ấy trong đêm tối còn phải chói lọi hơn hàng trăm lần. Sớm thôi, sẽ có người nhận ra, những chuyến bay dần xuất hiện trên đầu bạn. Đối mặt với tình huống này, bạn không còn chạy về phía trước nữa. Chẳng bao lâu nữa sẽ có người xuất hiện trên đỉnh đầu của bạn. Một mũi tên chém xuống. Đối mặt với mũi tên này, bạn lấy ra một lá bài phòng thủ của Tam Quốc Sát, ném ra. Lá bài này đột nhiên biến thành một chiếc khiên đen trước mặt bạn. Những thẻ này đều là đồ dùng một lần. Sau khi sử dụng một lần sẽ biến mất. Lúc này bạn đang bị phù thủy áo đen bao vây. Giao nộp ngón tay vàng, ta có thể tha mạng cho ngươi. Muốn tôi giao nộp ngón tay vàng cũng không phải không được. Tôi muốn 10 tỷ. 10 tỷ, có thể, nhưng anh phải đưa ngón tay vàng cho tôi trước đã. Một tay giao tiền, một tay giao hàng. Đây là quy tắc của giang hồ. Lúc này bạn đang trì hoãn thời gian. Bởi vì ánh sáng 7 màu trên người bạn, thời gian duy trì chỉ có 3 phút. 3 phút này bạn như mặt trời trong đêm tối. Không có nơi nào để trốn. Chỉ cần có thể vượt qua 3 phút này, sau đó bạn có thể tìm cách để che giấu bản thân. Quên đi, để bạn bỏ ra 10 tỷ đồng thật sự hơi khó khăn. Như vậy đi, trước tiên hãy đặt cọc 1 tỷ. Phần còn lại sẽ được thanh toán vào ngày mai. Cái này có thể đưa tài khoản của bạn cho tôi. Nói xong bạn ném ra một tờ giấy, trên đó viết số thẻ ngân hàng và tên. Tất nhiên, tên trên không phải là tiền đặt cọc được thanh toán ngay lập tức. Bây giờ có thể giao ngón tay vàng cho tôi không? Tôi vẫn chưa nhận được tin nhắn. Tôi nói lại lần nữa, tiền đặt cọc sẽ được thanh toán. Bây giờ lập tức đưa ngón tay vàng cho tôi. Ngươi muốn đổi ý thì đừng trách ta giết. Tuy nhiên, lúc này trong tay bạn xuất hiện 10 lá bài chém. Xe giết lửa giết. Giết. Thời điểm này có rất nhiều ngọn lửa xung quanh bạn. Trong ngọn lửa, với sấm sét và một số cuộc tấn công vô hình,